ơi, mẹ đi kiếm bá về chị Na đi không? Quyên vẫn thích leo chơi nha mọi người, nhưng mà thôi trời cũng sắp tối rồi. Mình ẩm Quyên đi kiếm bá với Na nha mọi người. Thôi thôi, mai mẹ cho xuống chơi tiếp, mai mẹ cho xuống. Hello mọi người nha. Chiều rồi mà là bà đi làm chưa về, Na đi theo bà nha. Giờ mình ẩm Quyên Na đi xuống kiếm bà này, bà với chị Na rồi nha mọi người. Cái chôm chôm chỉ nhiều rồi mọi người kìa. Bữa hôm nó chưa chín, giờ chỉ nhiều rồi này. Đây, ô ngon. Đây không nhé. Ôi. Bữa hôm là đi là có ná là chưa chín nha mọi người. Ít giờ chỉ nhiều rồi á. Đã chưa? Hết rồi. Ngon chưa nè. Hết rồi này. Chôm này chịu hết rồi nha mọi người. Chắc ngày mai là Hoa sẽ xuống hại hết ra mọi người. Đây, đang người ta ăn. Đây bật cho con ăn nhé. Con đang mắng đó hả? Ngon ha. Đây. Ăn lắm. Ngon ha. Chôm này là chôm thải nha mọi người, rất ngọt. Ba và chị Na đâu ta? Mình ăn chôm xong đã. Ha. Viện đây không? Đâm mang lại. Bữa nay ở Việt Nam mình mua này là mua chôm nha mọi người. Ăn đi, sao hả? Viên kiếm thể ngồi nha mọi người. Có ăn mẹ Hải phải va trả nữa nhá. Đây. Đây. Ngon ha. Con bỏ cả đó đi, mẹ cho cả này. Ngon không? Ăn này Quyên ăn Quyên giật hạt thôi kìa, ngon ha. Con thích nữa hả? Đây. Dạ. Dạ quá. Trời ơi.
Quyên leo đi chơi mọi người kìa. Cúc. Ăn đi, ngắn à, ăn đi. Ừ. Thôi ăn đi, ăn mẹ ẩm đi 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 kiểm bá về chị Ná này nhá. À, mẹ ẩm này, Vin ơi, thôi mẹ ẩm đi kiểm bá về chị Ná đi không? Đấy, quay qua đấy. Trời ơi. Quyên vẫn thích leo chơi nha mọi người, nhưng mà thôi trời cũng sắp tối rồi. Mình ẩm Quyên đi kiểm bá với Ná nha mọi người. Thôi mai mẹ cho xuống chơi tiếp, mai mẹ cho xuống. Quyên vẫn đòi chơi nha mọi người, mai mẹ cho xuống nhá. Bye bye mọi người nhá. Quyên phải đi kiểm bá với chị Ná rồi nhá. Ba ơi.